Công ty Overseas xin kính chào quý khách. Overseas vô cùng tự hào và hạnh phúc khi cùng lúc được phụng sự cho 3 ngôi chùa Việt tại Đức trong việc vận chuyển tượng Phật cho chùa. Đây là minh chứng cho sự tin tưởng quý báu mà các quý trụ trì đã dành cho chúng tôi. Vậy nên ở tập 4 của hành trình vận chuyển tượng Phật toàn cầu, quý khách hãy cùng Overseas dõi theo hành trình vận chuyển tượng Phật đến với 3 ngôi chùa: chùa An Lạc, chùa Phúc Lâm, chùa Viên Đức. Đức là một quốc gia giàu truyền thống văn hóa và lịch sử, nổi tiếng với sự phát triển kinh tế vững mạnh cùng nền giáo dục tiên tiến. Đặc biệt, đất nước này còn là nơi giao thoa của nhiều nền văn hóa, trong đó có cộng đồng Phật giáo ngày càng lớn mạnh. Việc vận chuyển tượng Phật đến 3 ngôi chùa tại Đức không chỉ là nhiệm vụ, mà còn là cơ hội để chúng tôi đóng góp vào sự phát triển của cộng đồng Phật tử Việt Nam tại đây. Tại Đức hiện nay có khoảng 30 ngôi chùa Việt và Overseas vô cùng may mắn khi đã được rất nhiều chùa tin tưởng và giao phó cho trọng trách vận chuyển tượng Phật từ Việt Nam. Ví dụ như chùa Bảo Quang ở Hamburg, chùa Viên Giác ở Hanover, chùa Viên Quang ở Tubin, chùa Vô Lượng Thọ ở Smith do thầy Hạnh Tấn trụ trì, chùa Phúc Lâm do thầy Thông Đạt, chùa An Lạc do Thượng tọa Tiến sĩ Trí Diệu trụ trì, chùa Viên Đức do thầy Hạnh Vân trụ trì, chùa Linh Thứu tại Berlin do sư bà Diệu Phước trụ trì, tu viện Lộc Uyển ở Rostock và thêm nhiều ngôi chùa Việt khác. Đầu tiên, hãy đến với hành trình của Overseas vận chuyển các tượng Phật, bàn thờ Phật, pháp cụ, pháp khí cho chùa An Lạc. Thượng tọa Tiến sĩ Thích Trí Diệu, trụ trì chùa An Lạc ở Sài Gòn với mong ước rất tâm huyết xây dựng một ngôi tam bảo ở Đức để bà con Việt kiều có nơi lễ Phật và sinh hoạt Phật giáo. Mặc dù hoàn cảnh của thầy vô cùng đáng thương do phải mang một căn bệnh nan y, nhưng thầy vẫn rất quyết tâm dành thời gian và sức lực quý báu của mình để hoàn thành chùa An Lạc tại thành phố Hamburg, Đức. Overseas thật vinh dự là công ty vận chuyển các tượng Phật, bàn thờ Phật, pháp cụ, pháp khí từ Sài Gòn đến chùa An Lạc, Đức. Lãnh đạo công ty đã có duyên được gặp gỡ và trò chuyện cùng Thượng tọa Trí Diệu nên đã hiểu được hoàn cảnh rất khó khăn về tài chính cũng như về sức khỏe của thầy. Lãnh đạo công ty đã cố gắng tìm các giải pháp tối ưu để vận chuyển lô hàng này cho chùa. Mỗi khi nghĩ tới hoàn cảnh của chùa, lãnh đạo công ty luôn cố gắng báo giá vận chuyển rất ưu đãi và hỗ trợ cho chùa. Đây là lần đầu tiên thầy Trí Diệu gửi hàng đi Đức, nhưng lành thay đã có duyên gặp công ty Overseas chuyên vận chuyển và có gần 20 năm kinh nghiệm vận chuyển hàng hóa tôn giáo đến Đức. Đội ngũ công ty am hiểu những quy trình và thủ tục chứng từ tại Đức nên thầy chỉ cần cung cấp hàng hóa và thông tin chùa ở Đức là công ty có thể làm mọi việc cho chùa. Lô hàng bao gồm rất nhiều loại hàng hóa, cũ có, mới có, chứng từ không đầy đủ, nhưng khi đến nhận hàng, lãnh đạo và đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp của công ty đã trực tiếp nhận hàng, nâng niu từng pho tượng, quyển kinh sách, pháp cụ để xếp lên xe tải vận chuyển ra cảng Cát Lái, Sài Gòn. Gần đến ngày gửi hàng, cô Phật tử ở Đức nhờ công ty tìm mua một số tượng Phật. Nhân sự của công ty luôn sẵn lòng hỗ trợ và đã tìm mua giúp cô ấy. Phương châm của công ty Overseas là để luôn phục vụ khách hàng tận tình, tận tâm nhất có thể. Công ty tiến hành đóng kiện gỗ cẩn thận và tiết kiệm thể tích nhất cho chùa. Công ty tiến hành vuông trùng kiện gỗ, thông quan thủ tục hải quan xuất khẩu nhanh chóng. Công ty tiến hành đóng hàng vào container và xếp lên tàu để vận chuyển đến cảng Hamburg, Đức. Với sự phối hợp nhịp nhàng và chuyên nghiệp, từ cảng Hamburg, đại lý của Overseas tiến hành khai báo thủ tục hải quan nhập khẩu và vận chuyển, giao lô hàng đến chùa an toàn trong sự vui mừng khôn tả của thầy Trí Diệu và các cô chú Phật tử tại chùa An Lạc ở Đức. Hội đủ nhân duyên, công ty Overseas được sự tín nhiệm và giới thiệu của một xưởng điêu khắc đá nổi tiếng tại làng đá Non Nước, Đà Nẵng. Đến với Thượng tọa Thích Thông Đạt, trụ trì chùa Phúc Lâm tại Potsdam Mittelmark, bang Brandenburg, Đức. Thầy Thích Thông Đạt là một vị tu sĩ từ Việt Nam sang Hoàng Pháp và đã lập ra nhiều đạo tràng Phật giáo tại các nước châu Âu, trong đó có chùa Phúc Lâm. Chùa Phúc Lâm đã từng nhập rất nhiều container tượng Phật, pháp cụ, pháp khí từ Việt Nam và Trung Quốc nên quý thầy vô cùng am hiểu về thủ tục xuất nhập khẩu. Khi gặp gỡ lãnh đạo công ty Overseas, quý thầy đề xuất các yêu cầu mà công ty cần phải hỗ trợ và giải quyết cho thầy. Với nhiều năm kinh nghiệm vận chuyển hàng hóa Phật giáo từ Việt Nam đến Đức nên công ty hoàn toàn có thể đáp ứng được các yêu cầu đó của thầy. Lô hàng gồm đồ thờ bằng gỗ từ Hà Nội, các tượng đá từ làng đá Non Nước Đà Nẵng, các tượng composite và các vật dụng khác từ Sài Gòn được tập kết về kho của công ty Overseas tại Thủ Đức, Sài Gòn. Công ty Overseas có trang thiết bị, xe nâng, xe cẩu và đội ngũ công nhân chuyên nghiệp để tiếp nhận và sắp xếp hàng hóa an toàn, sạch sẽ vào kho bất kỳ lúc nào hàng hóa được chở đến. Đặc biệt, công ty hoàn toàn miễn phí lưu kho, phí xếp dỡ hàng hóa cho khách hàng kể cả hàng nặng như là các tượng Phật bằng đá vài chục tấn. Thế mạnh của Overseas là có thể tiến hành cung cấp dịch vụ vận chuyển cho tất cả các loại hàng hóa Phật giáo từ quyển kinh,
sợi chuỗi cho đến những tượng Phật bằng đá khổng lồ. Lô hàng có tượng Quan Âm Bồ Tát được xưởng đặt trên pallet sắt trông rất rủi ro, nhưng với kinh nghiệm chuyên vận chuyển tượng Phật, công ty đã tiến hành các biện pháp gia cố, chằng buộc để đảm bảo an toàn nhất cho tượng khi xếp hàng vào container và vận chuyển sang Đức. Ngoài ra, các đồ gỗ từ Hà Nội vận chuyển vào Sài Gòn chưa được đóng kiện gỗ. Khi tiếp nhận hàng, công ty tiến hành chèn lót, cuốn mút cẩn thận từng chi tiết để đảm bảo hàng hóa không bị trầy xước, bể vỡ trong quá trình vận chuyển. Công ty luôn xem hàng hóa của khách hàng chính là hàng hóa của chính mình nên luôn nâng niu và tìm cách xử lý tốt nhất, an toàn nhất có thể. Phương châm của công ty là giữ an toàn là trên hết. Do hàng hóa bao gồm rất nhiều loại nên khi tiến hành đóng hàng công ty phải huy động khoảng 10 nhân viên cùng trang thiết bị chuyên dùng đóng hàng nặng. Sau hàng giờ làm việc vất vả, toàn bộ hàng hóa đã được xếp gọn gàng, ngăn nắp và an toàn vào một container 40 feet. Công ty tiến hành làm thủ tục hải quan xuất khẩu và xếp container lên tàu nhanh chóng để kịp chuyến tàu vì toàn bộ hàng hóa trong container sẽ được dùng cho đại lễ an vị tượng Bồ Tát Quan Âm và lễ Vu Lan tại chùa Phúc Lâm ở Đức. Đối với hàng hóa bằng gỗ, cần phải cung cấp chứng từ cho cơ quan hải quan, tuy nhiên thường các xưởng không có hoặc không cung cấp đầy đủ, nhưng công ty Overseas có thể giúp khách hàng không gặp khó khăn trong vấn đề này. Tình hình chiến sự tại Trung Đông cũng như một số nước châu Âu dẫn đến cước tàu biển tăng cao liên tục và chỗ trên tàu rất khan hiếm, nhưng Overseas đã nỗ lực làm với giá tốt nhất và hỗ trợ nhất cho chùa. Ngoài ra, với thực trạng này đã dẫn đến tàu từ Việt Nam đến Đức phải đi vòng xuống Nam Phi rồi đến cảng Hamburg, làm cho thời gian vận chuyển lâu hơn. Do yêu cầu của quý thầy là container phải về đến chùa theo thời gian đã định để phục vụ cho đại lễ nên đội ngũ nhân viên của công ty đã theo dõi và cập nhật sát sao hành trình của chuyến tàu cho quý thầy. Song song đó, công ty phối hợp liên tục với đại lý tại Đức tiến hành khai báo hải quan nhập khẩu và đáp ứng các yêu cầu của quý thầy về vấn đề thuế quan để đảm bảo khi lô hàng tới cảng sẽ được thông quan và vận chuyển về đến chùa nhanh nhất. Nhờ chư thiên phù hộ, lô hàng đã được thông quan nhanh chóng với mức thuế nhập khẩu mà chùa phải đóng rất thấp. Đây cũng là điểm mạnh của công ty Overseas. Với khả năng làm chứng từ xuất nhập khẩu chuyên nghiệp và sự am hiểu về thủ tục hải quan ở các nước, công ty Overseas đã giúp cho khách hàng tiết kiệm chi phí về thuế quan rất nhiều. Quan điểm của Overseas là để luôn tìm các giải pháp để giảm thiểu chi phí cho khách hàng. Thầy trụ trì rất vui mừng khi nhận được tượng Phật, hàng hóa an toàn, kịp thời và không phát sinh chi phí nào khác. Overseas cảm thấy rất vui mừng và vinh dự đã giúp chùa Phúc Lâm có thể tổ chức đại lễ thành công tốt đẹp. Cuối cùng, ngôi chùa Viên Đức tại thành phố Ravensburg, Đức là một trong những ngôi chùa chi nhánh của chùa Viên Giác do Hòa Thượng Thích Như Điển sáng lập. Overseas rất vinh dự được vận chuyển đến các chùa nổi tiếng ở Đức như là chùa Viên Giác ở Hanover. Vì đã từng vận chuyển đến chùa Viên Giác ở Hanover nên Overseas được tác duyên vận chuyển một container các tượng kim cang bằng đá nặng gần 3 tấn và các pháp cụ từ làng đá non nước Đà Nẵng đến chùa Viên Đức. Do tình hình kinh tế thế giới ảm đạm cùng với cước tàu biển đi châu Âu tăng nhảy vọt nên việc thỉnh các tượng về đến chùa rất khó khăn, dẫn đến lô hàng đã được đặt chế tác hơn 1 năm nhưng vẫn chưa được vận chuyển. Với sự nhiệt tình và kiên trì bền bỉ của lãnh đạo công ty đã cập nhật liên tục tình hình cước tàu cũng như tìm ra giải pháp vận chuyển tối ưu nhất cho chùa. Cuối cùng, sư trụ trì cũng đã đồng ý cho công ty Overseas vận chuyển lô hàng này. Với lợi thế có kho bãi và trang thiết bị chuyên dụng vận chuyển hàng tượng đá, hàng nặng, hàng quá khổ, các xưởng điêu khắc đá có thể cho tập kết hàng về kho của công ty Overseas, rồi chờ đến khi nào giá cước tàu biển tốt nhất thì công ty sẽ tiến hành xếp hàng vào container và vận chuyển nhanh chóng cho các chùa. Khi báo giá phí vận chuyển cho chùa, sư trụ trì đã rất ngạc nhiên khi giá cước quá cao, nhưng lãnh đạo công ty đã kiên trì giải thích cho thầy hiểu tình hình cước tàu trên thế giới. Đồng thời, công ty cung cấp dịch vụ với giá ưu đãi và hỗ trợ nhất dành cho chùa. Công ty tiến hành xếp hàng vào container, vận chuyển đến cảng Hamburg, Đức và giao đo về đến chùa Viên Đức. Khi tàu gần đến cảng Hamburg, đại lý của Overseas tại Đức đã liên hệ sư trụ trì để xin cung cấp các thông tin về lô hàng. Do quý thầy thường sử dụng một công ty giao nhận tại Đức làm thủ tục hải quan nhập khẩu nên quý thầy báo với đại lý của Overseas là công ty giao nhận đó sẽ làm thủ tục hải quan nhập khẩu, nhưng do Overseas cam kết cung cấp dịch vụ door to door cho chùa Viên Đức nên công ty đã xin phép quý thầy cho đại lý của Overseas tiến hành dịch vụ. Sau nhiều ngày giải thích và hỗ trợ chứng từ cho quý thầy để cung cấp cho đại lý, cuối cùng mọi việc đã được giải quyết ổn thỏa. Đại lý tiến hành khai báo hải quan nhập khẩu dựa trên chứng từ của Overseas cung cấp. Thật may mắn với khả năng khai báo chứng từ chuyên nghiệp của Overseas, phù hợp với các yêu cầu của cơ quan hải quan Đức nên lô hàng đã được thông quan nhanh chóng với thuế xuất nhập khẩu thấp, giúp cho chùa tiết kiệm chi phí thuế quan.
Đây cũng là điểm mạnh của công ty Overseas khi cung cấp dịch vụ vận chuyển cho các chùa. Cuối cùng tàu đã đến cảng Hamburg, Đức và container đã được giao về đến chùa Viên Đức an toàn. Ngôi chùa Viên Đức trở nên đẹp và linh thiêng hơn khi các tượng được an vị cùng với niềm hân hoan của các quý thầy và quý Phật tử. Đây là lần đầu tiên công ty Overseas vận chuyển cùng một lúc 3 container đến 3 chùa ở Đức bằng phương thức hàng lẻ và hàng nguyên container. Được phụng sự Tam Bảo là niềm hạnh phúc của Overseas. Khi quý sư, cô chú Phật tử có nhu cầu vận chuyển tượng Phật, pháp cụ, pháp khí, vật dụng dành cho chùa, vui lòng liên hệ với Overseas để được hỗ trợ tốt nhất. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video này. Hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ cho đội ngũ sản xuất của chúng tôi phát hành những tập kế tiếp của cuộc hành trình vận chuyển tượng Phật.